Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Kỳ nghỉ ngày mồng 1 tháng 5, thời tiết ngày càng lạnh hơn. Mọi người không ngờ rằng sau trận mưa tầm tã bình thường đó, tiếp theo là bão tuyết liên tục. Đói lạnh tận thế đột nhiên đến. Trong thời tiết âm 70 độ. Thật không may, tôi bị mắc kẹt một mình. Nhưng tin tốt là tôi bị mắc kẹt ở trạm chuyển đồ phát nhanh. Nghỉ làm muộn một chút, tôi bất chấp mưa to vội vã đến trạm chuyển phát nhanh. Nhìn nơi đó vẫn còn đèn sáng, tôi thở phào nhẹ nhõm. Cũng may đến kịp rồi, ngày mai là cuối tuần rồi, tôi không muốn ra ngoài lấy hàng nữa. Tôi đang bận tìm kiếm trong giá chuyển phát nhanh, đi tìm váy nhỏ đi chơi ngày mồng 1 chia 5. Trong lòng không khỏi vẫn còn chút lo lắng. Thời tiết năm nay thật kỳ lạ. 2 ngày trước vẫn là nhiệt độ cao 48 độ, hôm nay nó giảm xuống 20 độ. Tôi thầm khóc. Tôi đã lên kế hoạch cho một chuyến đi biển trong một thời gian dài. Sẽ không bị hỏng đâu nhỉ? Khi đang đau buồn, đèn đột nhiên tắt. Tôi nhanh chóng phản ứng và chạy ra cửa. Ông chủ, ở đây còn có người. Nhưng mưa lớn lại hoàn toàn che lấp giọng nói của tôi. Khi tôi chạy đến cửa, ông chủ đã đi rồi. Tôi im lặng nhìn cánh cửa đóng kín. Chỉ có thể gửi tin nhắn trong cộng đồng. Cứu với mọi người ơi, tôi bị mắc kẹt ở trạm chuyển phát nhanh. Ai có thông tin liên lạc của ông chủ, bạn gọi số này đi. Tôi biết ông chủ, vừa gọi qua, tay tôi cầm điện thoại run lên. Bởi vì nó không xa tôi, có một cái điện thoại sáng lên. Mọi người ơi, điện thoại đổ chuông trước mặt tôi. Trong nhóm lập tức là một loạt tiếng cười ha ha. Và không biết, có phải vừa rồi vì quần áo, lội mưa bị ướt. Lúc này tôi đột nhiên cảm thấy hơi lạnh. Tôi có điện thoại nhà anh ấy, nhưng gọi ông chủ không trả lời. Hy vọng vừa mới trỗi dậy của tôi lại không còn nữa. Thời gian trôi qua từng giây. Tôi nghĩ thực sự không có cách nào, cũng chỉ có thể gọi cảnh sát. Lúc này trong nhóm lại có người gửi tin nhắn. Xin lỗi nha em gái, mới về đến nhà thấy tin tức, mưa quá to. Giờ tôi không ra được. Tôi có một cái giường nhỏ trong phòng nghỉ. Cô xem có thể tạm ở được một đêm được không? Thật sự xin lỗi. Chờ cô ra ngoài, tôi nhất định sẽ bồi thường cho cô. Những người trong nhóm cũng liên tiếp trả lời. Đúng vậy, cơn mưa này giống như thác nước. 10 phút trước vẫn ổn. Chưa bao giờ thấy mưa to thế này. Sẽ không bị ngập chứ? Tôi vừa mở cửa sổ. Lạnh như mưa mùa đông. Đau khi rơi vô mặt. May ghê, vừa vặn cuối tuần. Trời mưa không cần ra ngoài. Tôi sửng sốt. Vừa rồi cứ xem tin tức nhóm, tôi không để ý. Mưa này còn to hơn lúc tôi mới đến. Mưa to như vậy tôi cũng không về được. Nếu để cảnh sát tới, trên đường cũng không an toàn. Tôi do dự một chút, rồi gõ trên điện thoại. Không sao, tôi sẽ ở một đêm. Mưa lớn như vậy cũng không dễ đi ra ngoài. Cảm ơn nha em gái. Công tắc điện ở trên bức tường phía sau. Cô có thể sử dụng bất cứ thứ gì trong phòng nghỉ, đều tính cho tôi. Không có gì phải khách sáo cả. Được, cảm ơn ông chủ. Tôi mò mẫm tìm thấy công tắc. Chỉ bật đèn trong phòng nghỉ. Cái này chắc là ông chủ dùng để nghỉ trưa. Máy uống nước, chăn nhỏ, gối ôm, điều hòa không khí. Bên cạnh còn có một nhà vệ sinh nhỏ. Tôi đun chút nước nóng. Sau khi uống mới cảm thấy tốt hơn một chút. Tôi rảnh rỗi mở nhóm WeChat. Hay lắm, trong nhóm mọi người đều nhắn tin vô cùng vui vẻ. Người chị em, nếu cô sợ một mình, chỉ cần xem bộ sưu tập truyện ma tôi đã mua. Ngay lập tức xung quanh đều là người. Cô gái cô may mắn lắm đấy. Tôi mua một hộp lúa mì nguyên hạt không đường. Bột ớt tôi mua. Cô có thể vung chơi. Mặc dù không vui, nhưng bay vào mắt sẽ siêu đau ha ha. Tôi mua kèn. Cho cô mượn thổi một đêm. Sẽ không ai nói cô làm phiền người khác. Cô được lợi nhiều lắm đấy. Tôi nhìn tin nhắn với vẻ mặt không nói nên lời. Cái gì đây chứ? Tôi mua áo lông vũ dày dặn. Cho cô mượn đấy. Không phải chứ người chị em. Mùa hè cô mua áo lông vũ làm gì? Mua áo mùa đông ngược mùa, rẻ hơn nhiều. Đừng nói chứ người chị em. Theo thời tiết này, áo lông vũ có lẽ thực sự có thể sử dụng được. Tôi nhìn tin nhắn này, không thể giải thích được. Tôi thực sự cảm thấy nhiệt độ lại giảm xuống một chút. Nhưng chắc là không dùng được đâu. Tôi đơn giản trả lời trong nhóm. Cảm ơn anh chị em đã đổ dầu vào lửa. Tôi cảm ơn trước nha. Tôi đặt điện thoại xuống và đắp chăn. Vô tình lại ngủ thiếp đi. Nhưng cảnh tượng trong mơ lại vô cùng kỳ lạ. Không biết bao lâu rồi, tôi mặc áo cộc tay đứng trong tuyết. Một con chim cánh cụt ngốc nghếch đang nhìn tôi. Tôi hỏi nó, đây là đâu? Nhưng chim cánh cụt đột nhiên kêu meo meo. Tôi vẫn chưa hiểu. Tiếng chim cánh cụt kêu như thế nào lại thành mèo kêu. Nó đột nhiên đâm vào tôi. Tôi hét lên và lăn ra khỏi giường. Rơi xuống đất. Thì ra là mơ. Lúc này tôi mới phát hiện một con mèo xinh đẹp ngồi xổm trước mặt tôi. Tôi vừa định mở miệng nói chuyện thì thở ra một khói trắng. Sao có thể lạnh như vậy? Cũng may có một con mèo. Nếu nó không đánh thức tôi, chắc là tôi bị cảm rồi. Tôi cảm thấy may mắn ôm nó trong tay. Đắp chăn để cảm thấy ấm hơn một chút. Tôi đã mở điện thoại.
Phía trên hiển thị 4 tin nhắn màu đỏ. Thành phố Đài Anh quan quan sát khí tượng phát hành thông báo mưa lớn màu cam lúc 19:31 ngày mùng 4 Cảnh báo tháng 5 thời năm tiết 2025. Sẽ có lượng mưa lớn 40 đến 60 m trong 2 giờ tới. Xin công dân lập kế hoạch hợp lý, đi lại cẩn thận. Đài tượng khí thành phố Ngày Anh mùng 4 tháng 5 năm 2025 19:45 phát hành dự báo Cảnh báo mưa lớn thời màu tiết. đỏ. Xin công dân lập kế hoạch hợp lý, kiểm tra cẩn thận. Đài khí tượng thành phố Anh ngày mùng 4 tháng 5 năm 2025 21 đưa ra cảnh báo thời tiết màu đỏ báo tuyết, xin người dân tránh ra ngoài. Cục Khí tượng Quốc gia Anh nhắc nhở bạn lúc 20:19 ngày mùng 4 tháng 5 năm 2025 bị ảnh hưởng không rõ nguyên nhân, nhiệt độ sẽ tiếp tục giảm. Xin mọi người tránh ra ngoài. Chuẩn bị cho mùa đông. Tôi càng nhìn, lòng tôi càng lạnh. Chỉ trong vòng 2 tiếng, thời tiết thay đổi nhanh như vậy. Ngay cả cục thời tiết cũng không thể dự đoán được. Âm 29 độ nổi bật trên điện thoại, khiến tôi cảm thấy bất an. Sau này còn lạnh hơn nữa không? Nghe thấy tiếng mèo kêu tôi mới tỉnh táo lại. Chắc khứa này đói rồi. Tôi mở nhóm chat. Muốn xem bạn bè trong nhóm đã bao giờ mua thức ăn cho mèo chưa? Chị em ở trạm chuyển phát nhanh thế nào? Em gái à, bên ngoài có báo tuyết. Tôi không ra được. Cô không bị chết cóng chứ? Nhanh lên, áo lông vũ của tôi có thể dùng được rồi. Dưới âm 50 độ cũng không thành vấn đề. Tôi bất đắc dĩ trả lời một câu với ông chủ trạm chuyển phát nhanh. Nhiệt độ âm 29 độ, chưa đến mức chết cóng. Nhưng gói hàng ở trạm chuyển phát nhanh cô dùng thoải mái. Tổn thất đều là của tôi. Tuyệt đối đừng có chết đấy. Tôi sẽ đến cứu cô ngay khi gió ngừng. Phải, chúng tôi vẫn còn có thể có chăn giày ở Bây nhà. giờ Trạm chuyển phát nhanh đều là quần áo mùa hè. Cô có thể dùng không? được gì thì cứ dùng. Không cần thấy ngại đâu. Đây là chuyển phát nhanh của Chỉ tôi. là giày xăng đến đan. Tôi nhìn từng tin nhắn chuyển phát nhanh trong nhóm, cảm thấy ấm áp trong lòng. Sau khi cảm ơn mọi người một lần nữa, tôi đi chọn mấy cái chuyển phát nhanh hiện đang cần sử dụng. Tôi tháo một túi thức ăn cho mèo ra, một túi phân mèo, một chậu cát mèo, 2 thùng nước khoáng, một hộp đố mạch nguyên hạt, một gói giấy vệ sinh dùng một lần, một hộp kem đánh răng. Điều ngạc nhiên nhất là lại còn có người mua máy sưởi ấm vào mùa hè và chăn bông nặng 10 cân. Nhưng tôi cũng lo lắng về thảm họa tuyết lớn như vậy. Có ảnh hưởng đến nguồn điện không? Đề phòng. Cũng mở một bộ thiết bị sinh tồn ngoài trời, bao gồm diều đa chức năng, sẻng công binh đa chức năng, đèn tin ánh sáng mạnh, bình nước, bật lửa, áo mưa, gậy phát sáng, một bộ sơ cứu, điện công suất lớn ngoài trời. Tôi cũng ở phòng nghỉ, cũng cẩn thận tìm kiếm một lần. Một tấm chăn, 2 hộp sô-cô-la, 5 hộp túi trà, một thùng nước khoáng, một bình đun nước, còn đào ra một cái túi nước ấm và những túi giữ ấm rải rác. Đừng nói sống 1 tuần. Sống 1 tháng cũng không thành vấn đề. Khi tôi chuyển tất cả đồ tiếp tế đến phòng nghỉ ngơi, chuẩn bị chụp ảnh cho mọi người và chứng minh sinh tồn không thành vấn đề, tôi mới phát hiện điện thoại đã bị đóng băng đến mức tắt máy rồi. Tôi không cảm thấy lạnh khi vừa đi lại. Dừng lại ngay bây giờ, tôi mới cảm nhận được cái lạnh thấu xương. Hình như lại hạ nhiệt rồi. Giá trị nhiệt kế trong nhà trên tường, ánh sáng rực rỡ giảm xuống âm 39 độ. Bên cạnh đồng hồ kim dây không vội vàng quay. Giây tôi nhìn thấy nó, vừa vặn đến 12 giờ. Cũng tại thời điểm này, căn phòng đột nhiên tối đen. Cuối cùng vẫn là mất điện. Tôi bật nguồn điện di động. Giá trị 100% khiến tôi yên tâm một chút. Bọc mình trong chăn, tôi nhìn máy sưởi ấm, do dự một chút, cuối cùng không mở ra. 1 tuần. Chỉ cần kiên trì 1 tuần, nhà nước nhất định sẽ đến cứu tôi. Tôi cẩn thận dùng điện đun nước. Ngoài ra không dám dùng thêm một chút. Một ngụm nước nóng bây giờ có vẻ vô cùng quý giá. Như thường lệ, tôi nghe thấy tiếng động, mơ hồ mở mắt. Giây phút lao ra bên ngoài chăn bông, lập tức tỉnh táo. Khi tôi nhìn thấy nhiệt kế trên tường, nó đã vượt qua bảng xếp hạng. Đây không phải là thấp hơn âm 50 độ sao? Tôi không biết bây giờ nhiệt độ đã giảm xuống bao nhiêu. Tất cả những gì tôi biết là tôi sẽ chết. Hộp bánh chỉ còn lại một cái cuối cùng. Đây không phải là chuyện có thể giải quyết trong 1 tuần. Tôi nhận ra trong nhận thức muộn màng, em là thật sự rơi vào ngày tận thế. Không biết khi nào sẽ kết thúc, sự tự lừa dối của tôi cuối cùng đã bị phá vỡ một cách tàn nhẫn. Đã đến lúc đối mặt với thực tế. Tôi hít một hơi thật sâu và lao ra khỏi cửa. Cái lạnh như cào xương khiến tôi gần như đóng băng. Nhưng tôi không thể dừng lại. Tôi nhắm mục tiêu rõ ràng chạy đến giá chuyển phát nhanh. Không quan tâm việc chọn hộp nào, nhanh chóng xé từng gói hàng một. Lần này thật sự vô cùng nguy hiểm. Nhưng sao tất cả đều là váy? Có lẽ họ cũng giống tôi. Lên kế hoạch cho một chuyến đi biển tuyệt vời. Ngay lúc này, mắt tôi sáng lê, là rượu trắng, rót 2 ngụm. Hơi ấm chảy qua bên trong tôi. Trên khuôn mặt nổi lên sự nóng rực đã lâu không thấy, sức nóng làm cho toàn thân đông cứng của tôi ấm lên. Tôi đứng dậy và lại ra khỏi phòng nghỉ. Tôi cầm cái rìu đi về phía kệ hàng. Mấy lần quăng xuống, tôi vẫn còn rất nhiều thức ăn và quần áo.
Mặc dù hầu hết là quần áo nhẹ và mỏng vào mùa hè, nhưng có thể góp số lượng. Mấy ngày nay khi vận chuyển vật tư, tôi cũng nhìn ra ngoài cửa sổ, gió đã ngừng rồi, ở đâu cũng có màu trắng. Nhưng nhiệt độ dường như đang tăng lên. Điện thoại di động bị tắt máy lâu rồi bỗng một ngày nào đó đột nhiên bật máy. Tôi đã mở cuộc trò chuyện nhóm, trò chuyện vẫn là 99 cộng. Nhưng tin nhắn mới nhất, tất cả đều được gửi vài ngày trước. Đói quá, tôi không kìm được hoảng loạn. Rất nhiều người gửi xong tin nhắn rồi không bao giờ gặp lại nữa. Khi tôi nghĩ, chủ nhân của những chuyển phát nhanh mà tôi sử dụng có thể đã chết rồi. Một cảm giác đau buồn mãnh liệt hiện lên trong lòng tôi. Lúc này điện thoại rung một chút. Tin nhắn mới bật lên. Người em gái ở chuyển phát nhanh còn sống không? Tôi run rẩy gõ chữ. Sống, vậy thì tốt. Cô có thể lấy kèn của tôi và thổi nó không? Thổi gì cũng được. Kèn là do ông ngoại tôi dạy. Ông ấy nói, có thể thổi từ khi sinh ra đến khi chết. Trước khi chết, tôi muốn tất cả những gì có kèn thổi để đưa tôi càng lúc càng run. Khó cầm được điện thoại. Ngay khi tôi chuẩn bị quay video cho cô gái đó, điện thoại đột nhiên tắt máy rồi. Ngày qua ngày, tôi không biết đã bao lâu rồi. Thực phẩm đang giảm dần từng ngày. Nước cũng đã dùng hết rồi. Hôm nay tôi ôm mèo con đang nằm để tiết kiệm sức lực. Đột nhiên cảm thấy trong lòng chìm xuống, một vật lạnh rơi vào tay tôi. Là một cái radio. Có thể là sinh viên đại học nào muốn thi cấp 4 hoặc cấp 6 mua. Tôi bật radio lên. Tổ quốc ở bên bạn. Nước mắt tôi bỗng nhiên rơi xuống. Tôi đã không nghe thấy tiếng người quá lâu rồi. Tôi khẩn trương đưa radio vào bên tai. May mà âm thanh lại vang lên. Đây là Đài Phát thanh Trung ương. Cảnh báo đồng bào Trung Hoa. Xin đừng từ bỏ việc tự cứu mình. Cuộc giải cứu không bao giờ dừng lại. Tổ quốc ở bên bạn. Tôi đột nhiên nhận ra, tôi nhìn thấy ở ngoài cửa, đường màu xanh lá cây mỏng trong gió tuyết là quân đội. Từng một đội quân một. Tôi không bị bỏ rơi. Bên ngoài còn có người đang bất chấp gió tuyết đi về phía trước. Tôi không cô đơn. Trong bóng tối không biết thời gian. Tôi đã hơn một lần tự hỏi liệu mọi người có chết hết không. Có thể nào tôi đã bị lãng quên từ lâu rồi. Tôi tưởng mình sẽ chết trong góc nhỏ này. Không ai biết. Không ai quan tâm. Ngay lúc này, tôi ôm radio khóc không thành tiếng. Tôi chưa bao giờ bị bỏ cuộc. Nghe nội dung phát sóng, tôi nghĩ thay vì chờ chết ở đây, tôi cũng có thể ra ngoài xem. Tôi đơn giản thu dọn một chút vật tư. Mặc dù nói là vật tư, nhưng bây giờ tôi đã gần hết mọi thứ rồi. Chỉ mặc một chiếc áo cotton, mang theo miếng bánh mì cuối cùng và nước tuyết vừa đun sôi. Mặc dù tôi rất muốn mang theo mèo con, nhưng bên ngoài quá lạnh. Trong nhà ít nhất cũng không có gió. Và trong trường hợp này, tôi sợ hơn, có người sẽ cướp Tiểu My đi vì không có thức ăn. Tôi dùng thùng các tông và quần áo còn lại, tạo một cái tổ cho Tiểu My, thức ăn cho mèo và Tate ở bên cạnh. Hy vọng nó có thể đợi đến khi tôi trở về. Ngay khi tôi định đập cửa trạm chuyển phát nhanh, đột nhiên có một tiếng động lớn. Phản ứng đầu tiên của tôi là cuối cùng cũng có người đến cứu tôi sao? Nhưng giọng nói của người đó nhưng lại ngăn cản bước chân tôi muốn xông ra ngoài. Đại ca, chúng ta giết nhiều người như vậy, sau này có tính sổ với chúng ta không? Tận thế rồi, ai quan tâm chúng ta giết mấy người? Những vật tư chúng ta cướp được, cộng với những thứ trong trạm chuyển phát nhanh này, chắc chắn có thể trong tận thế là một việc lớn. Đến lúc đó thiết lập vùng an toàn ở đây, chúng ta sẽ là kẻ giàu nhất. He he, đến lúc đó tiền tài, gái đẹp, tất cả đều phải ngoan ngoãn gửi đến trước mặt chúng ta. Tôi rụt rè trong phòng nghỉ hít thở, không dám phát ra âm thanh. Không đúng, sao chuyển phát nhanh ở đây hết rồi? Khốn kiếp, có phải ông chủ chuyển phát nhanh đó đã chuyển đi rồi không? Họ dường như đã nhìn thấy kệ hàng bị tôi chuyển đi. Sau một loạt những lời nguyền rủa, một trong số họ nói, có vẻ như không có gì ở đây, chúng ta đi tìm chỗ tiếp theo. Tôi thở phào nhẹ nhõm, lo lắng chờ họ rời đi. Nhưng trong khoảnh khắc tiếp theo, một cảm giác khủng hoảng mạnh mẽ không thể giải thích được đột nhiên đến. Tôi lướt qua, bột ớt tôi để trong góc, giữ nó trong tay. Gần như ngay khi người đàn ông đó nói to, hắn đẩy cửa ra. Ở đây còn có một phòng nhỏ, có lẽ có gì đó. Tôi nhanh chóng lấy một nắm bột ớt lớn, ném mạnh vào mặt hắn. Mèo con thoát ra khỏi vòng tay tôi gần như cùng một lúc, cào mạnh vào mắt hắn vài cái, rồi rơi vào một góc nào đó. Bị hai chúng tôi đột nhiên tấn công. Người đàn ông kia trực tiếp nằm trên mặt đất kêu gào. Một người đàn ông hỏi khác, bị biến cố này kinh ngạc một chút. Sau khi thấy rõ tôi chỉ là một cô gái gầy yếu, và hắn ta liền chạy về phía tôi. Nhưng tôi cũng không ngồi yên, cầm lấy cái rìu và đánh nhau với hắn. Vì tôi có vũ khí trong tay, người đàn ông đó bị tôi làm gãy tay, rất nhanh sẽ thua trận. Nhưng tôi cũng bị thương rất nặng. Lúc này, người đàn ông trước đó mò mẫm cầm lấy vũ khí, đến gần tôi. Nhưng hiện tại tôi căn bản không thể là đối thủ của hắn. Tôi rất không cam lòng, tôi sắp chết ở đây sao? Ngay lúc này,
Một cái bóng trắng như tuyết bay qua trước mắt tôi, bay thẳng tới trước mặt người đàn ông. Ta cũng nhân lúc người đàn ông đau đớn đoạt lấy vũ khí của hắn, làm gãy tay chân của hắn ta. Trong thời tiết lạnh giá này, họ nhanh chóng liền chết đi. Lúc này tôi mới hoàn toàn thở phào nhẹ nhõm. Sau khi nghỉ ngơi, tôi lục soát hành lý của cả hai. Có những chai nước khoáng lớn và bánh quy nén. Còn có rất nhiều tài sản dính đầy máu. Không biết họ đã giết bao nhiêu người, thật là đáng chết. Tôi chỉ lấy thức ăn, lại mang theo hành lý của tôi. Tiết bên ngoài đã gần đến ngực tôi rồi. Hai người này đào cả đường tới đây, vừa lúc để lại cho tôi một con đường hẹp. Tiết đã ngừng rồi, nhưng nhiệt độ vẫn rất thấp. Đi qua tất cả các nơi, tôi chỉ nghĩ toàn thân đều bị đâm bằng kim mịn dày đặc. Đau như cắm vào tủy xương, nhưng tôi không dám dừng lại. Một khi dừng lại trong môi trường này, tôi sợ tôi sẽ không thể đứng dậy được nữa. Kéo chân tê liệt di chuyển từng bước một, đột nhiên tôi bị vấp ngã. Sau khi khó khăn leo lên, tôi nhìn lại thì ra là một cánh tay. Tôi cắn răng dùng sảng sảng lấy tuyết trên người hắn ra. Là một người đàn ông trung niên bình thường, nhưng không còn thở nữa. Tôi không biết bao lâu. Đường từ trạm chuyển phát nhanh trở về khu vực, tôi chưa bao giờ cảm thấy lâu như vậy. Tôi chỉ đi theo bản năng. Đột nhiên tôi giẫm hụt, tôi mới phát hiện dưới chân đã không còn tuyết tích tụ nữa. Tôi nhìn lên, đại ca trạm chuyển phát nhanh nằm cách đó không xa. Tôi bước nhanh về phía trước, phát hiện đại ca còn sống. Tôi thở phào nhẹ nhõm, tôi đã thấy quá nhiều cái chết trên đường đi. Tôi không muốn thấy ai chết nữa. Khi sức lực sắp hết, nhìn thấy một đám người màu xanh lá cây chạy về phía tôi. Cuối cùng cũng về đến nhà. Tinh thần kiên trì lâu dài cuối cùng cũng có thể thư giãn. Cảnh tượng trước mắt tối đen, ngã xuống. Mở mắt ra lần nữa, trước mắt là một cô gái xa lạ. Tôi nhìn cảnh tượng quen thuộc trước mắt, nước mắt không kiểm soát rơi xuống. Cô gái mỉm cười hỏi tôi, được cứu rồi, không phải là chuyện vui sao? Nhưng tôi chỉ mỉm cười trả lời một câu, mê mơ. Sau nhiều ngày kiên trì như vậy, cuối cùng tôi đã được cứu. Lúc này ánh mắt của cô gái nhìn ra ngoài cửa sổ. Tôi nhìn theo ánh mắt cô ấy. Có rất nhiều người xanh đang xúc tuyết. Một đội ngũ liên tục